Hello. Today, let's explore the software that sends Facebook messages to 1,000 user IDs automatically and quickly. Let's get started. Go to the messaging feature, set up some information here, and you'll need the user IDs of customers to send messages. Let me show you how to find the customer's user ID. Copy the link of any Facebook account, then convert it to the user ID, copy the user ID, and paste it into the software to scan the friend list. Select the number of user IDs you want to find and wait for a moment. Okay, now we have a list of customers here. Let's quickly check through these users. Now, copy all these users and send messages to the customers. Remember to select the content you want to send and save it, then click Start. Như mọi người thấy ở trên màn hình, các tài khoản Facebook của mình ấy, nó đã đăng nhập vào Facebook này. Cái thứ hai là nó sẽ tìm đến những cái khách hàng tiềm năng đấy, tìm những cái UID mà mình chỉ định cho nó sẽ đi vào nó gửi tin nhắn luôn. Nó đều làm tự động và nó đưa ra những cái thông tin mà mình yêu cầu cho nó. Đấy, thì đây nó đều làm tự động hết. Trong cái thời gian mà phần mềm nó chạy như thế này ý, thì mọi người hoàn toàn có thể làm việc khác, chứ không phải là mình phải ngồi canh xem nó có hoạt động hay không. Tại vì nó đang làm tự động theo cái yêu cầu của mình rồi, nên là mình không cần quan tâm là nó làm như thế nào hết. Sau khi mà nó làm xong, nó có báo cáo lại dữ liệu cho mọi người quản lý. Đó, thì với cái việc mà mọi người gửi tin nhắn trực tiếp với khách hàng như thế này ý, thì nó sẽ hỗ trợ cho mọi người trong cái việc của mọi người quảng bá trực tiếp đến với khách hàng. Có thể là trước giờ là mọi người gửi ở trên đăng bài trên Facebook hay là spam comment trên Facebook ấy, nó chỉ là vô tình quảng cáo thôi. Nhưng mà ở đây thì mọi người quảng cáo trực tiếp với khách hàng thì chắc chắn nó sẽ hiệu quả hơn. Đấy, mọi người nhìn thấy không? Nó đã gửi tin nhắn thành công xong thì nó sẽ đi qua Facebook của khách hàng để nó bình luận vào trang cá nhân Facebook của khách hàng: anh chị ơi, mình kiểm tra tin nhắn chờ của em nhé. Đấy, thì nâng cao cái hiệu quả mà spam tin nhắn để làm sao khách hàng họ phải nhìn thấy được cái tin nhắn của mình. Khi mà nó gửi xong một người thì nó sẽ chuyển qua người thứ hai.